Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Ngọc Khanh một lần nữa xin thân ái gửi lời chào tái ngộ đến quý Phật tử và quý khán giả đang theo dõi chương trình Thân Khỏe Tâm An trên băng tần 57.15 của Viện Phật học Bồ Đề Phật Quốc. Kính thưa quý vị, đề tài của buổi nói chuyện ngày hôm nay sẽ được giới thiệu bởi bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh, co-host của Ngọc Khanh trong chương trình Thân Khỏe Tâm An này. Xin mời bác sĩ Nguyễn Bảo Khanh. Xin kính chào quý vị thính giả. Hôm nay mình rất là hân hạnh được mời bác sĩ THÂN, là bác sĩ chuyên khoa về tiểu đường, bàn chân và tiểu đường. Thì bác sĩ Hân là về khoa giải phẫu về bàn chân và tất cả gì liên quan tới cái khó khăn của bàn chân. Kính quý vị, mình sẽ giới thiệu bác sĩ THÂN. Dr. THÄN, I just introduced you as a specialty in foot and diabetic foot complications, right, and all things related to surgically related to the right, feet as well. Okay. Can you introduce to our audience a little bit about yourself, Dr. Hi, my name is Dr. Paul Hahn. I'm very familiar with the Vietnamese community because I used to work with the Vietnamese community for many years. And I'm very glad to be here back again with the community. And I hope to give you some information about diabetes and foot complications and etc. Kính thưa quý vị, bác sĩ THÄN rất là hân hạnh được trở lại đây gặp lại cộng đồng Việt Nam của chúng ta, bởi vì bác sĩ THÄN đã có một thời gian dài làm việc với cộng đồng người Việt. Và kính thưa quý vị, trên tay của Ngọc Khanh ở đây đang có cái business card của bác sĩ THÄN, là bác sĩ đang làm việc ở City of Hope. Thì mời bác sĩ Bảo Khanh nói thêm chút xíu về bác sĩ THÄN. Đó, thì bác sĩ THÄN cũng là giáo viên và dạy trên 500 các học sinh bác sĩ thực tập. Over 500, you're a professor, you teach over 500 residents. Mm-hmm. Yes. And bác sĩ THÄN cũng có phòng mạch ở dưới Santa Ana. Oh. She have an office in Santa Ana also. Right. As well là đang dạy ở dưới City of Hope, dạy những bác sĩ về endocrinologist, là bác sĩ về tiểu đường, and oncology, những người về ung thư. Nên là bác sĩ Hân làm việc với những người bệnh nhân rất là khó khăn, là vừa tiểu đường với ung thư. Thì cái đó là cần một cái chuyên môn rất là cao. Thì bác sĩ Hân là làm ở City of Hope về vấn đề đó. Yes. And then xin mời bác sĩ Bảo Khanh bắt đầu đề tài của ngày hôm nay. Yeah. So today I would like to talk about what you do. So one of the things as a family practitioner, family medicine, we get a lot of patients with foot pain. Could be from the heel, the Achilles, the bottom of the heel, the toes, cramps. So today is limited time. So maybe we can focus on a few things relating to the feet. What would you suggest? So sorry, Dr. Paul. Yes. Bác sĩ Bảo Khanh có muốn nói chuyện cho cộng đồng biết là bác sĩ muốn hỏi cái gì không? Xin lỗi quý vị. Thì bác sĩ Hân là vì hôm nay là thời gian cũng không có được nhiều lắm, cho nên mình sẽ muốn chú trọng về những cái bệnh về chân, bởi vì bác sĩ Hân là chuyên môn về chân và tất cả gì liên quan đến chân rồi. Nhưng mà vì thời gian không có nhiều, mình sẽ chú trọng về một cái vấn đề về bệnh bàn chân. Thì mình cũng hỏi ý kiến bác sĩ Hân là cái đề tài gì bác sĩ Hân thấy là thích hợp nhất cho các quý vị. So I said, what do you think would be like the best thing we can talk about today regarding the feet? You know, in Asian community, not only Vietnamese community but Korean community, Vietnamese community in this country, diabetes become very prevalent now. Yes. So the complications from diabetes is very rampant, especially in community like living in the United States. And you know how diabetes affects not only the blood sugar, but it also blood sugar causes a lot of damage in our system. Like, for example, patient will go blind, patient lose their legs, patient will have they're more prone to have a heart attack and stroke and stuff like that. So it's very important to control diabetes with your physician. That's probably the most things that I would emphasize. You know, especially in my practice, for example, I have a lot of diabetic patients with the foot infections and ended up losing their legs. You know, blood sugar is necessary for our energy, but if it is too much of a good thing, can become a poison to your system, especially like nerves and blood vessels. So a lot of the diabetic patients will complain
they're tingling and burning in their feet. That's how they start. I And see. eventually they lose sensation completely. So when they have infection, they have no feeling or no pain. So no pain doesn't mean that you don't have any problem. Something you really have to control your blood sugar with your physician. I see. Yeah. Thì thưa quý vị, là bác sĩ Hân tuy là bác sĩ chuyên khoa về bàn chân và các bệnh về chân, nhưng mà tuy nhiên bác sĩ Hân nói đó là theo cái kinh nghiệm của bác sĩ Hân cho tới ngày hôm nay là cái bệnh tiểu đường trong cộng đồng Việt Nam, nói riêng, nhưng mà nói chung là tất cả người Á Châu và cả những người nước Mỹ trong nước Mỹ này thì tiểu đường rất là nhiều. Vì bác sĩ Hân chuyên khoa về chân và bác sĩ Hân thấy là rất là tiếc là phải làm những cái cuộc giải phẫu để cắt đi những cái bàn chân hoặc những cái ngón chân, thì bác sĩ Hân thấy rất là thương tiếc, cho nên là muốn nhấn mạnh với quý vị đó là cái tiểu đường là một cái bệnh mình nên điều trị, chữa trị thật là tốt, tại vì cái đó là cái việc đầu tiên cần phải làm để mà bác sĩ Hân nghĩ là cái đó là cái việc tốt nhất. Quý vị nên chú ý với bác sĩ gia đình của mình hay bác sĩ nội khoa của mình là điều trị cái tiểu đường, tại vì cái tiểu đường nó phá đi những cái mạch máu, nhất là cái mạch máu nhỏ của bàn chân ở cái đầu ngón chân. Thì đó là cái vấn đề bác sĩ Hân nói là khi bị như vậy thì nó rất là dễ bị viêm vi trùng, và khi bị xơ vi trùng vô thì rất là khó chữa và khó lành, vì không có máu nó trôi tới những cái khu bàn chân đó. Và đồng thời khi bị mất đi cảm giác ở bàn chân thì các quý vị đôi khi lại thấy vì mất cảm giác lại không có quan tâm, vì không có thấy đau đớn gì. Đó là điều đúng, tại vì khi bị tiểu đường những cái hệ thống của thần kinh và mạch máu nó đều bị hủy đi, nên quý vị sẽ không có cái cảm giác. Thì chính vì không cảm giác đó, quý vị lại không có quan tâm hơn nữa. Thưa quý vị. Other than diabetes, in my practice, I see most common foot problem would be like heel pain. Heel pain is very common in active people. So, for example, like symptoms like when they have a pain, first step out of bed in the morning, and then they can actually walk it off a little bit, and toward the end of the day, the pain starts again. This is typically a common problem in active people. We call it plantar fasciitis. That's probably one of the most common problem I see, and for the children. Problem of we usually call it growing pain, but growing should not be painful. But sometimes growing pain is due to some kind of mechanical problem in their lower extremities. So that should be treated as a mechanical problem, and it can be easily treatable for especially growing young children. I see. Yeah. Và cái điều thứ hai bác sĩ Hoa Hân thấy với các quý vị thường là hay bị đau cái bàn chân và cái gót chân. Thông thường những người nào mà cũng active hay hoạt động nhiều thì nhất là buổi sáng khi bước xuống thế rồi nó đau cái gót chân hoặc cái bàn chân, và khi mình bước đi một hồi trong ngày thì nó cũng đỡ ra, mà tới chiều tới tối nó lại đau lại. Thì cái bệnh đó thường được gọi là plantar fasciitis, là những cái màng ở cái bàn chân nó bị sưng và nó bị viêm, nó đau. Đó là một cái bác sĩ Hân thấy là cái điều thứ hai là thấy rất là nhiều trong cái số người mà được chữa. Và cái liên quan nữa lên vấn đề đó là những người trẻ tuổi, như là những em đang phát triển, đang lớn thì cũng bị hay đau cái bàn chân. Nhưng mà thật sự ra Mỹ hay gọi là growing pain. Nhưng mà thật sự ra thì khi mình đang phát triển thì cái bàn chân lại cái chân dưới đó nó chưa có được đồng đều nhau, giống như mình thấy nhiều cái hình vẽ cái bàn chân thật là to mà người thật là lùn, thật là thấp. Trông đó mình nhìn đứa bé trông nó cái phần giữa nó bụng với lại nó to hơn, đầu to mà chân nhỏ, chân ngắn, thì thường là khi nó đang phát triển nó cũng hay bị đau khi nó đi. Nhưng mà cái đó thì cũng có thể kiểm tra và chữa được luôn. Yeah. So I explained about the children as well. Right. That's Yes. Yeah. Any other things that I can emphasize is that people, as we get older, they start having, like the people young, the ladies, as we get older, get osteoporosis, and then they start having pain in the lower back. Pain actually can also cause a lot of pain in the foot.
We call it radiculopathy. Sometimes there's something is also the foot problem came from their lower back. I see. Yeah. Oh, that's quite common then. Mm-hmm. Wow. Thì thưa quý vị, bác sĩ Hân cũng nhắc tới đó là khi nhất là mấy phụ nữ là vô cái tầm tuổi mà đã bị mãn kinh thì họ sẽ bị cái bệnh loãng xương hoặc là rỗng xương. Thì trong cái bệnh đó thì cái cột sống của mình nó bị yếu, và khi nó bị yếu đôi khi nó bị sụp xuống và nó đè vào cái dây thần kinh hoặc là cái thần kinh tọa. Thì cái thần kinh đó nó có đưa chuyển cái cảm nhận đau xuống cái bàn chân, cho nên là đau chân chưa hẳn là vì cái chân mà vì đau ở cái lưng, và hệ thống thần kinh của lưng. That's very interesting. I never thought about that, about having foot pain related to back pain. Right. Interesting. Wow. So, Dr. Han, yes. I have a question. So, some of the things that I run into commonly is people with the plantar fasciitis or the foot pain. Right. And so, and then sometimes as primary care, we tend to do a lot of x-rays. So, so we send them for x-ray just to make sure there's nothing I'm missing. Right. And we discover a little piece of bone that sticks out. Right. And the radiologist called a heel spur. Okay. And so we think that's the cause. And so if it's true, if that's the cause, I'm not sure. But should you break it, cut it, inject it, or how do we deal with this? You know, let me ask the question. Yes. Thưa quý vị, là mình đang nói là trong cái bác sĩ về gia đình đó, thì thường bệnh nhân tới nói là cái bàn chân nó đau. Thì đa số thì khi mà nghe được cái điều đó thì cũng đi chụp cái tấm ảnh quang tuyến để khẳng định ra cái gì trong cái bàn chân họ hay không. Thì đa số mình thấy đó là có cái miếng xương nó gọi là cái heel spur, là một cái gai, đúng không vậy Ngọc Khanh thấy không? Một cái gai nhỏ chút xíu nó mọc ra. Thì mình nghĩ đó là khi mà mình đạp lên cái gai của cái gót chân, bàn chân đó nó tạo ra cái đau. Đó thì cái câu hỏi thắc mắc của bác sĩ Hân là mình có nên surgery cắt nó đi không, hay là mình injection, mình chích thuốc vào, hay là mình có một cái phương cách nào để mà điều trị cái vấn đề này? Thưa bác sĩ Hân, can you tell us what you think? You know, the most painful time with the plantar fasciitis is when you don't see any bone spur at the bottom of the foot. Wait, so you don't see it? You don't see it, but you have symptoms. But if it's become chronic, if it's a long-standing plantar fasciitis, you start getting it's a calcification at the insertion of the plantar fascia. So we call that the heel spur. But you know, in my practice, let's say if I probably did about maybe 5,000 foot surgeries in my career, probably for a heel spur surgery is less than 10 or 20 out of 5,000, because it's not the heel spur is the problem. It's the fascia is the problem. That's what we call it, plantar fasciitis. But the heel spur is not actually the cause of the pain. But whenever I take out the heel spur, I realize it's not really helping the pain. I see. When somebody with a heel spur plantar fasciitis, it's not a surgical problem. I see. It's a mechanical problem. Got it. So we treat them as a mechanical, like we treat them with the orthotics, the foot orthotics, or anti-inflammatory medication. That's what I do more successfully, because then usually pain goes away, and then many years later pain comes back again. I see. Because we are active. Okay. Most important things to remember is you got to stretch the fascia. Got it. You got to do a stretching exercise of the plantar fascia. That would solve the problem. Perfect. And not the surgical but you know, sometimes when you have a lot of pain, you do need anti-inflammatory medication, or sometimes you need a cortisone injection once in a while. And eventually that's how you can solve the problem, not the surgical problem. All right, Dr. Han. Thôi bác sĩ Bảo Khanh mình sẽ tạm ngưng ở đây chút xíu, rồi bước qua phần 2 thì bác sĩ Khanh sẽ dịch lại cái phần trình bày của bác sĩ Hân nha. Kính thưa quý vị, chương trình xin tạm ngưng ở phần 1 và trở lại với phần 2 của chương trình thì bác sĩ Bảo Khanh sẽ thâm dịch trở lại cái phần trả lời của bác sĩ Paul Hân. Xin cảm ơn quý vị.